Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta cùng đến với con đường Trần Xuân Soạn, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, con đường ven sông. Trước mắt chúng ta là ngã ba đường Huỳnh Tấn Phát và đường lên cầu Tân Thuận sang quận 4. Còn bên phía tay phải này là đường Trần Văn Khánh. Video được quay lúc 7 giờ tối. Chợ Tân Thuận. Ngoài việc buôn bán ở trong chợ thì người dân vẫn bán tận dụng những mặt tiền như thế này và bán ở ngay ngoài đường luôn. Thậm chí buổi sáng ban ngày ấy thì người ta bán ra cả đằng sau này nữa này. Đó. Đấy, vâng, chúng ta bắt đầu đường Trần Xuân Soạn rồi đấy ạ. Ở đầu video ngã ba mà có một con đường đi sang quận 4, đấy là đi lên cái cầu Tân Thuận này đây ạ. Trước mắt chúng ta là cầu Tân Thuận 2, là cầu chiều đi từ quận 4 sang quận 7. Thời Pháp thuộc thì chiếc cầu Tân Thuận này được xây dựng lên và đi được hai chiều, đó là năm 1905. Nhưng đến năm 2005 thì cầu xuống cấp vẫn được xây dựng lại và có trọng tải lên tới 30 tấn. Cùng thời điểm này, để đáp ứng được mật độ giao thông thì chiếc cầu Tân Thuận 2 được ra đời và có một chiều đi từ quận 4 sang quận 7, đổ ra đường Nguyễn Văn Linh. Bên tay trái chúng ta nhìn thấy đó là đường Nguyễn Thị Xếu, tức là nối từ chân cầu Tân Thuận 2 vòng qua đường Trần Xuân Soạn. Từ đây đi vào trường Đại học Marketing khoảng 200 m. Nếu chúng ta để ý thì vừa rồi cái đoạn đường Trần Xuân Soạn đó rất là xấu. Lý do là đường hay bị ngập và có lượng container đi qua rất là nhiều nên đường nó xuống cấp nhanh ạ. Đầu đường Trần Xuân Soạn lúc này là thuộc khu vực phường Tân Thuận Tây. Đây là khu vực giao thương cả đường bộ và đường thủy. Ở trên bến, dưới thì thuyền. Buôn bán rất là sầm uất. Nếu mua hoa quả thì chúng ta cứ ra đây mua là rẻ nhất, tươi ngon, đủ loại. Trần Xuân Soạn được lấy tên từ một vị tướng thời nhà Nguyên. Ông sinh năm 1849, mất năm 1923 ở Thanh Hóa. Là một vị tướng nổi danh và đóng góp rất nhiều công lao trong cuộc chiến chống Pháp thời bấy giờ. Đây là khu cư xá ngân hàng thuộc phường Tân Thuận Tây. Có thể nói đây là khu dân cư được quy hoạch chuẩn và đẹp nhất trên trục đường Trần Xuân Soạn. Tất nhiên là đi kèm với nó thì giá cả nhà cửa nó sẽ rất là cao. Đất thì nó rơi vào khoảng tầm 150 đến 200 triệu một mét vuông. Trước mắt chúng ta là ngã ba đèn xanh đèn đỏ, Lâm Văn Bền và Trần Xuân Soạn. Trần Xuân Soạn đi qua 3 phường Tân Thuận Tây, Tân Kiểng và Tân Hưng. Đến Lâm Văn Bền này tức là đã hết phường Tân Thuận Tây sang phường Tân Kiểng rồi. Trần Xuân Soạn có chiều dài là 3,6 km, bắt đầu từ đường Huỳnh Tấn Phát sang đến cầu Rạch Ông quận 8. Quy hoạch lộ giới là 30 m. Tuy nhiên chúng ta nhìn thấy thì nó rơi vào khoảng tầm 20 trên 20 m thôi. Vậy nên ai mà mua đất nhà ở trên đường Trần Xuân Soạn thì chúng ta lưu ý một điều là con đường Trần Xuân Soạn này thì chỉ có bên số lẻ thôi, tức là bên tay trái của chúng ta đấy ạ. Thì lộ giới của nhà nó rơi vào tầm 5 đến 10 m tùy từng đoạn nha. Ngày trước thì Trần Xuân Soạn vẫn có dân cư ở bên tay phải. Tuy nhiên theo mục tiêu của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thì phấn đấu đến năm 2030 thì tại thành phố Hồ Chí Minh diện tích công viên phải trên 1 mét vuông một người. Vậy nên đây là một trong 3 công viên tại quận 7 là thực hiện để đáp ứng đủ tiêu chí cho quận 7. Đó là 9,7 hecta riêng trên công viên đường Trần Xuân Soạn này. Công viên Trần Xuân Soạn có chiều dài lên tới 3 km. Có một số khu vực đã hoàn thành rồi
nên dân cư đã có thể ra ngoài là tập thể dục hay đi bộ rồi. Đoạn này thì mới chỉ có xong bờ kè thôi, còn chưa có trồng cây được nhiều. Bên tay trái của chúng ta đấy là đường Bế Văn Cấn. Con đường này sẽ đi qua cầu và tiếp nối với đường số 10 sang phường Tân Quy. Vừa qua đường Bế Văn Cấn thì bên tay trái của chúng ta đó là chung cư Quốc Cường Gia Lai. Bên kia sông là quận 4 và cũng có một con đường ven sông giống như đường Trần Xuân Soạn, đó là đường Tôn Thất Thuyết. Cũng quy hoạch có công viên ven sông, tuy nhiên là bên kia chưa giải tỏa xong. Hiện tại thì đường Trần Xuân Soạn điện đã được nối âm rồi, tuy nhiên là bao giờ sẽ chuyển đổi thì cũng chưa biết. Trần Xuân Soạn đoạn này thì giá nó rơi vào khoảng tầm 200 đến 250 triệu một mét vuông, tùy vào diện tích và thế đất. Còn ở hẻm thì khoảng tầm 90, 100 trên 100 triệu một mét vuông, tùy vào hẻm xe hơi hay là hẻm ba gác. Bên tay trái của chúng ta ấy, đây là khu vực chợ Tân Kiểng 1, đèn xanh đèn đỏ Lê Văn Lương. Từ năm 2005 trở về trước thì từ ngã ba Lâm Văn Bền, Trần Xuân Soạn đến cầu Rạch Ông, đây được xem là chợ buôn bán phân lớn nhất cả nước, là đầu mối nhập khẩu của cả nước. Đấy, mùa mưa ấy, thì cung cấp cho toàn bộ miền Tây, còn mùa khô thì cung cấp cho miền Đông và miền Trung. Còn bây giờ thì chúng ta nhìn thấy là nơi quán ăn, quán nhậu, quán cà phê lên ngôi và là nơi giải trí. Trước mắt chúng ta là cầu Kênh Tẻ nối quận 4 và quận 7, kết nối đường Khánh Hội và đường Nguyễn Hữu Thọ. Chiếc cầu có chiều dài là 763 m, được hoàn thành và thông xe năm 2004. Nhưng đến năm 2018 thì cầu, để đảm bảo mục đích là để cho 4 làn xe lưu thông, thì được mở rộng từ 15,1 m lên 16,5 m. Vừa rồi mình quên cập nhật một thông tin, đó là ngay ở ngã ba Lê Văn Lương, Trần Xuân Soạn, ở chợ Tân Kiểng 1 đấy ạ, thì hiện tại là đang có một dự án của tập đoàn Đất Xanh Group là xây dựng một căn hộ có tên là Lux Riverview. Công viên dài 3 km nhưng nó không hoàn toàn nối tiếp nhau đâu nhé. Như đoạn này thì là không có này các bạn. Từ Lê Văn Lương mà đổ sang cầu Rạch Ông là phường Tân Hưng rồi nha mọi người. Trần Xuân Soạn đoạn này thì giá nó cao hơn so với các khu vực khác, rơi vào khoảng 250 triệu đến 300 triệu một mét vuông. Còn ở trong hẻm thì đa phần ở đây là các hẻm thông ô tô, như hẻm 105, 1041, 861 và đặc biệt là hẻm 791 và 793. Nó thông vào khu Kiều Đàn và khu Him Lam, nên giá ở đây nó tương đương với đường số luôn. Còn một số lý do khác, đó là ngay gần bệnh viện Đa khoa Tân Hưng. Phía trước chúng ta đó là đường Hoàng Trọng Mậu. Đường Hoàng Trọng Mậu này quy hoạch là rộng 35 m, sẽ có một chiếc cầu bắc từ đường Hoàng Trọng Mậu này sang đường Nguyễn Khoái quận 4. Và một điểm rất là quan trọng nữa, đó là cái con đường này ấy, sẽ thông trực tiếp là một con đường chính đi từ Trần Xuân Soạn sang khu Him Lam. Phía trước chúng ta là cầu Rạch Ông rồi, đi sang quận 8, 2 phút sang quận 8. Chúng ta có thể thấy sự nhộn nhịp của đoạn đường này. Bây giờ mới có 7 giờ thôi ạ, mà đã như vậy rồi thì đến khoảng tầm 9-10 giờ thì chúng ta sẽ tưởng tượng ra nó sẽ như thế nào. Và có một điều nữa, ở đây khu công viên này sẽ là lớn nhất trên trục đường Trần Xuân Soạn. Đặc biệt là nếu mà chúng ta đi lại phần cuối của con đường Trần Xuân Soạn dưới cầu Rạch Ông. Mọi người mà đi qua đây khoảng tầm từ 7 giờ cho đến 11 giờ tối thì phải lưu ý xe chạy chậm lại nhé. Người qua đường rất bất chợt và đặc biệt là có một chút men trong người rồi, nên là chúng ta cẩn thận đi qua đoạn đường này.
Ở công viên thì ở đây rồi, ở gần thì chúng ta đi bộ là vào công viên thôi. Nhưng mà nếu mà ở xa phải đi xe thì chúng ta làm thế nào? Chúng ta cứ đi xe qua nha mọi người. Ở phía dưới cầu là ô tô có thể quay đầu được này là thứ nhất. Thứ hai là đi vào trong này chúng ta đi xe máy cũng được, đi ô tô cũng được. Nhưng mà nếu mà đông quá thì ô tô sẽ hơi bất tiện nha. Còn xe máy thì chúng ta có thể vào trong này và đỗ trực tiếp trong này luôn. Và dẫn vợ, dẫn con vào trong khu vực này chơi này, hay là dẫn người yêu này, đó. Bây giờ mình sẽ chuyển cảnh quay sang ngày. Ai muốn xem ban ngày cho nó rõ hơn thì chúng ta xem tiếp. Còn vừa rồi thì mình đã giới thiệu qua về con đường Trần Xuân Soạn. Tóm tắt một chút về giá bất động sản trên con đường Trần Xuân Soạn này nhé mọi người. Trần Xuân Soạn thì giá của nó mặt tiền ấy, thì nó rơi vào khoảng tầm 250 triệu đến 300 triệu một mét vuông. Nhà hẻm thì ở đây thì nó rơi vào khoảng tầm 100 cho đến 150 triệu một mét vuông. Đa phần mọi người mà chọn nhà thì mọi người hay chọn ở khu vực Tân Hưng, Tân Kiểng, đặc biệt là Tân Hưng, là vì ở vị trí này thì nó gần khu dân cư Him Lam, nó tiện sang quận 4, tiện sang quận 8, Bình Chánh. Mọi người mà ai quan tâm về giá bất động sản ở trên con đường này thì vui lòng liên hệ số điện thoại mình để trên màn hình nhé. Chúc mọi người xem video và nghe nhạc vui vẻ.
Mình làm video với mục đích là chia sẻ thông tin. Rất mong nhận được ý kiến đóng góp từ mọi người. Xin chân thành cảm ơn. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chúc mọi người vui vẻ và bình an trong cuộc sống.